trầm mặc và tĩnh lặng. Một phương đông đầy mê hoặc ẩn hiện sau những mái đình rêu phong. Lãng mạn và huyền ảo, nét quyến rũ của châu Âu hòa theo dòng chảy của Venice thơ mộng. Cuộn trào hội hè bất tận như những đợt sóng dồn dập của vùng địa Trung Hải xa xôi. Tất cả những cung bậc cảm xúc đó chỉ có thể có tại Grand World Phú Quốc. Chào mừng đến với điểm đến của những lễ hội không ngủ. 24/7, 365 ngày mỗi năm, hàng ngàn lễ hội và 1001 điểm nhấn công trình độc đáo. Cảm nhận tinh hoa hồn Việt ngàn năm hào hùng. Sau lũy tre xanh biếc trầm mặc là những quán hàng tấp nập ngựa xe, trang nghiêm và tỉ mỉ trong lễ sơn hà xã tắc, chốn kinh kỳ phồn hoa đô hội. Uy dũng và điêu luyện trong từng đường quyền mang hào khí Đông Nga. Xuôi mái chèo trên dòng sông Venice, kinh đô nghệ thuật quý phái, mộng mơ. Du dương trên những con thuyền gondola và bản opera bất hủ. Nắm mình trong vũ hội hóa trang rực rỡ sắc màu, hòa vào lễ hội sôi động và sâu diễn huyền ảo trên mặt hồ tình yêu. Và bật tung hứng khởi với hội hè bất tận tại quảng trường biển Grand World. Bùng nổ cảm xúc với những lễ hội âm nhạc tầm cỡ quốc tế. Mãn nhãn với những show bikini nóng bỏng, những ngôi sao hàng đầu thế giới. Cháy hết mình với vô vàn những hoạt động đánh thức mọi giác quan. Cùng đón chờ Grand World, điểm đến của những lễ hội không ngủ.